chào các bạn, mình là Hannah từ Healing with Hannah và mình là chuyên gia dinh dưỡng. Trong video này nó sẽ giới thiệu một món chai nhưng mà để uống thay vì ăn buổi sáng. Thường thì nó thức dậy và nó uống một sinh tố rất là to, và sinh tố này sẽ có rất là nhiều trái cây và hạt để lấy đủ dinh dưỡng để cho mình ăn uống cho một ngày. Nó khuyên người ăn uống theo mua và ăn uống thực phẩm địa phương thì Việt Nam không thiếu gì hết. Nó đang ở Mỹ thì nó sẽ uống một sinh tố với những trái cây ở Mỹ, và cũng có một vài thực phẩm nhập khẩu từ nước Mỹ, đặc biệt thanh long, tại vì nó rất là nhớ Việt Nam và những trái cây ở đó thì bạn cũng có thể theo. Vì mình cho thẳng những gì mình ăn thanh long, mình ăn việt quất, mình ăn rau, mình cho thẳng một phần của thiên nhiên. Và na hy vọng là video này sẽ truyền cảm hứng cho bạn để ăn nhiều thực phẩm tươi hơn, để không ăn gì đã được tạo ra từ con người mà là từ thiên nhiên, mẹ thiên nhiên. Tất cả mọi thứ mình cần ở đây: mít tươi nè, xoài chín nè, chanh, chuối, bạn có thể xài chuối tây hay chuối ta. Thanh long, đây là thanh long đông lạnh nhưng mà bạn có thể xài thanh long tươi sẽ tốt hơn. Từ Phan Thiết, cái này là rong biển sụn, là sea moss. Nước cam hữu cơ, không đường, không đá. Hay bạn cũng có thể xài nước dừa nếu bạn không thích nước cam. Nó cũng có hạt flax và hạt hemp, hạt gái. Cả hai đều có nhiều omega 3. Bước đầu tiên là cắt mít. Nếu bạn may mắn thì bạn có thể đi chợ và có một cô ở đó cắt cho bạn. Nhưng mà Na đã mua ở siêu thị Mỹ. Ở đây thì không có ai bán trái cây ở ngoài đường như Việt Nam. Thì không có ai cắt thơm và dừa và mít cho mình. Không có ai đây mở ra sầu riêng cho mình mùi thế trước khi mình mua. Mình chỉ phải xem và mua thôi. Rồi một cốc nước cam. Một cốc chứa đủ thì mình xài 2 cốc. Na cũng muốn làm đủ cho bố mẹ. Na đã cắt trái chuối, một trái đây. Bạn cũng có thể xài chuối đông lạnh nếu bạn muốn uống sinh tố lạnh hơn. Xoài nha, rất là thơm thì mình sẽ xài xoài chín. Na thì không thích xoài xanh tí nào cả. Na không thích ăn trái cây với mùi ớt. Nhưng mà nếu bạn thích, đó là chuyện của bạn. Thơ người Mỹ không biết gót vỏ như thế này. Và Na đã nghĩ là Na không làm con dâu miền Bắc được, tại vì Na không biết các trái cây như một phụ nữ Hà Nội truyền thông. Na thì các trái cây như thế này cũng được. Rồi mình sẽ xài cái muỗng như thế, rồi bỏ đây. Thì các bạn cắt xong rồi bỏ hết trong cái lý này. Theo Na thì tình yêu không phải là vợ của mình biết cách cắt trái cây hoàn hảo, mà là vợ của mình quan tâm đến gia đình, quan tâm đến các ăn uống, sức khỏe của gia đình. Thì Na hy vọng Na hy vọng là những người bạn, đặc biệt gia đình, người yêu của Na sẽ chấp nhận Na như thế. Tại vì cắt vỏ như một người Việt Nam rất là khó. Na vừa làm vừa ăn, tại vì xoài rất là thơm, Na không đổi được. Mít là trái cây rất là đặc biệt, tại vì mình có thể xài tất cả phần của nó. Thay vì cái này mình có trái cây nha, phần màu vàng, hạt có thể luộc và ăn. Và cũng có chất xơ này thì mình cũng có thể luộc và làm món chai
giống như là taco chai mít. Na đã nói dối khi Na nói là sinh tố này làm rất là nhanh, tại vì Na đã mất 20 phút cắt chai mít này, nhưng mà sẵn sàng rồi. Mình bỏ một nửa cốc ở đây, sau đó thêm hạt flax và hạt gai, 2 cái muỗng. Bạn nhớ là bạn không cần phải làm chính xác, bạn không cần phải bỏ một trái chuối, một trái xoài. Nếu bạn muốn nhiều chuối hơn, bạn có thể xài một trái nữa và nửa trái xoài. Nếu bạn không thích hạt gai thì có thể xài hạt ế, tùy vào bạn. Cái này là thành phần quan trọng nhất, cũng trong ở Việt Nam, ở biển, mà cũng bán ở Sài Gòn. Đấy là rong biển súng, một loại rong biển cực kỳ tốt, có 92 chất khoáng và cơ thể của mình có 102 chất khoáng cần thiết. Cái này thì tốt cho miễn dịch, tốt cho tim, tốt cho trí nhớ, năng lượng, rất là nhiều thứ. Bạn nên nghiên cứu nhiều hơn về rong biển súng này. Đây, mình chỉ cần một cái muỗng thôi là đủ rồi. Nó không có vị mà rất là chất lượng. Lần đầu tiên Na đã ăn, nó có năng lượng ngay lập tức. Chanh nha. Nếu bạn thích ngọt hơn thì bạn không cần phải xài chanh. Và thanh long. Đến lúc để xay. Bạn chỉ cần một chút thanh long và màu của cả sinh tố trở thành rất là đẹp. Ngon, rất là ngọt. Xong rồi, sinh tố đây, và bạn cũng có thể làm bát sinh tố như thế này. Nó có chuối, mít và trái sung. Trái sung ở bên Mỹ khác, sung ở Việt Nam. Một, hai, ba, yo! Na hy vọng bạn sẽ làm sinh tố này ở nhà, và nếu bạn làm nó và cảm thấy nó rất là ngon thì bình luận cho Na phía dưới nhé. Nhớ để ủng hộ kênh của Na và thích nếu bạn thích, và bình luận nếu bạn có gì để nói nhé. Bye bye!